Hạnh phúc không phải là điểm đến, mà là ngay trên hành trình mỗi ngày chúng ta đi. Cùng với bạn, Khang Điền tự hào mang lại những trải nghiệm tuyệt vời trong cuộc hành trình ấy. Bắt đầu từ nơi ta ươm mầm những cảm xúc ngọt ngào trong một không gian sống giản dị nhưng vẫn sang trọng, một phong cách sống tinh tế và bình yên. Melosa Garden, hành trình hạnh phúc. Melosa Garden tọa lạc trên đường Vành Đai Trong, quận 9, kế cận Mega Village, ngay góc giao cao tốc Long Thành - Dầu Giây. Từ Melosa Garden chỉ 10 phút để đến quận nhất thông qua cao tốc Long Thành - Dầu Giây và hầm Thủ Thiêm, 15 phút để đến khu đô thị Phú Mỹ Hưng thông qua cầu Phú Mỹ. Hành trình hạnh phúc bắt đầu từ nơi ươm mầm xanh hy vọng. Trong một khuôn viên xanh mát với hơn 2 hectare diện tích tiện ích được đầu tư theo tiêu chuẩn quốc tế, quản lý bởi CBRE, có giá bán từ 2,99 tỷ đồng. Một bản giao hưởng nhiều cảm xúc, kết hợp vẻ đẹp của thiên nhiên và phong cách sống hiện đại với những tiện nghi. Hồ bơi kết hợp cùng thác nước đem lại cảm giác thư giãn với phong cách của khu nghỉ dưỡng chuyên biệt, nơi mỗi thành viên trong gia đình có thể sảng khoái ngắm nhìn và lắng nghe âm thanh róc rách từ khu vực thác nước. Nơi cả gia đình tha hồ đùa vui trong làn nước trong veo, mát lành với tiếng cười và niềm hạnh phúc. Nơi mọi hoạt động rèn luyện thể chất được đầu tư với sân tennis rộng thoáng. Nơi phòng tập gym được trang bị hệ thống máy móc hiện đại, hỗ trợ bạn trong quá trình luyện tập. Một khu minimart tiện lợi, đảm bảo những nhu cầu thiết yếu nhất cho bạn và cả gia đình. Và cả một không gian bao la xanh mát cho tất cả các thành viên cùng nhau hít thở, vui đùa. Một cuộc sống bình yên trong khu compound 24/7. Một khuôn viên xanh cho một sức khỏe dồi dào. Và nguồn năng lượng tuyệt vời để bạn tiếp tục một cuộc hành trình nhiều màu sắc. Hành trình hạnh phúc bắt đầu từ nơi cho yêu thương trải mềm những bộn bề cuộc sống. Nơi ta trở về sau một ngày căng thẳng. Một không gian sống sang trọng và ấm cúng. Một cuộc sống tròn đầy và nhiều màu sắc. Melosa Garden còn là nơi khởi nguồn cho những ước mơ và vun đắp cho những tình yêu thêm trọn vẹn. Vì hạnh phúc không phải là đích đến, mà ở ngay trên hành trình mỗi ngày chúng ta đi. Melosa Garden, hành trình hạnh phúc.